kênh của nhà dứa. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn món chân gà ngâm xả tắc. Và ở đây mình đã chuẩn bị sẵn nguyên liệu là chân gà, xoài non, tắc, sả, me, vài củ hành tím, vài tép tỏi, gừng, ớt và nước tương ớt, sa tế, ớt khô, đường, muối, hạt nêm và nước mắm. Còn bây giờ mình sẽ bắt tay vào nấu nha.